Chào mọi người, nếu bạn là fan của thần chết trong series Gundam Wing thì biến thể Deathside Hell EW Reset Unit là một biến thể nâng cấp xuất hiện trong bộ. Manga New Mobile Report Gundam Wing, Endless Walls, Glory of the Losers. Mặt trước hộp nổi bật với thiết kế đặc trưng của dòng Gundam Figuration Metal Composite. Ở góc bên trái là số hiệu sản phẩm 1032 được in lớn. Phần trung tâm hộp là hình ảnh Gundam Deathside phiên bản Elite World được trang bị Rossetti Unit với tư thế đứng trưng bày. Ngoài ra còn có các thông tin gồm thiết kế bởi Hajime Katoki, logo thương hiệu Bandai Namco và Tamishi Nation nằm ở góc phải hộp. Mặt hông in tên nhân vật với hiệu ứng chữ sáng tối tạo chiều sâu. Mặt sau hộp cho thấy nhiều tư thế bow khác nhau, từ dáng đứng tiêu chuẩn cho tới tư thế chiến đấu khi cầm beam sight. Ngoài ra, phiên bản này còn có cơ chế biến hình cho phép Gundam chuyển sang dạng Graven Mode. Ở góc trái, Bandai minh họa chi tiết hệ thống cánh Reset Unit với 3 trạng thái khác nhau, gồm dạng gập gọn sát thân, dạng bung cánh ở chế độ chiến đấu và dạng tái cấu trúc để chuyển sang dạng Graven Mode. Phiên bản Deathside Reset thuộc dòng GFFMC được Bandai phát hành vào tháng 7 năm 2025 với giá niêm yết khoảng 41.800 yên. Bên trong hộp, mô hình được bảo vệ bằng hộp mút cố định nhân vật. Ngoài ra còn có 2 khay nhựa dùng để sắp xếp phụ kiện và các bộ phận thay thế. Điểm gây chú ý là bộ effect màu xanh lá nhìn khá nổi bật. Sách hướng dẫn được thiết kế theo dạng mở. Nội dung trình bày chi tiết, hình ảnh rõ ràng, nhưng mà nói thật, lật vài trang thôi là bắt đầu có cảm giác nhức đầu á. Ngoài ra, theo hướng dẫn của hãng, ở chế độ máy bay, em này còn có thể kết hợp thêm các bộ phận súng và khiên từ Wing Gundam EW hoặc Wing Gundam Elite Color. Còn khi trở về dạng robot, Reset Unit cũng có thể kết hợp với bộ cánh của Deathside Hell EW, mở ra thêm nhiều option display khá thú vị cho người chơi thích mid trang bị. Về biên độ đầu thì đầu có thể xoay linh hoạt sang hai bên, tuy nhiên phần cổ lại bị hạn chế khi gần như không thể gập xuống hoặc ngửa ra sau. Phần đầu có thể tháo rời và hãng cũng tặng kèm thêm một chi tiết sừng thay thế để người chơi tùy chọn theo sở thích. Cánh tay nâng ngang được 90 độ. Cánh tay được cấu tạo bởi 3 khớp xoay và một khớp gập. Biên độ cặp khuỷu tay ôm sát giáp vai. Biên độ phần hông cho phép gập về phía trước, xoay linh hoạt và nghiêng nhẹ sang hai bên, đủ để hỗ trợ các dáng bow tự nhiên. Phần nhô này có thể trượt xuống để lộ khe cắm, dùng để gắn với giá đỡ khi chuyển mô hình sang dạng máy bay. Phần giáp váy hông được tách thành 5 mảng riêng biệt, tất cả đều có thể được nâng lên, giúp tăng khoảng trống để chân nâng gối cao và bow linh hoạt hơn. Chân có thể đá ra trước ngang hông và gập gối khá tốt. Khi đá ra sau thì biên độ chỉ ở mức vừa phải do bị vướng phần giáp bấy phía sau. Còn đây là cú sạc chân sang hai bên khá mượt. Phần bắp chân có thể mở sang hai bên để mô phỏng cơ chế tản nhiệt và tăng khả năng cơ động giống như trên phim. Phần gót chân có thể mở lên, mô phỏng hệ thống thoát nhiệt, cơ mà chẳng có gì đặc biệt. Điểm nhận dạng của Deathside là phần mũi chân được thiết kế góc cạnh nhọn. Bàn chân được thiết kế giống Chai nhưng lại bị giãn lược, phần gót không trượt dài ra, dẫn tới khả năng giữ thăng bằng khi bao trên mặt phẳng chưa thực sự tốt. Mỗi khiên booster khi mở ra nhìn giống như đang há miệng chuẩn bị tung đòn. Bên trong còn có các khe để gắn hiệu ứng, giúp khi trưng bày nhìn sinh động và chiến đấu hơn. Hãng trang bị tổng cộng 4 hiệu ứng lưỡi dao, gồm 2 lưỡi dài, 2 lưỡi ngắn. Có 2 cách gắn khiên, với cách thứ nhất, trước hết cần phải kết hợp hai bộ chuyển đổi lại với nhau, sau đó lắp thêm phần khớp nối để cố định khiên vào cánh tay. Lần đầu, lắp phần chốt khá cứng, phải loay hoay một lúc mới gắn vào được. Tiếp theo, gắn 3 khiên vào thanh chuyển đổi. Cách 1 là lắp cả 3 khiên vào cánh tay, nhìn khá đầy đặn và hầm hố. Còn cách 2 thì nghe có vẻ cao sang hơn, nhưng thực chất chỉ là lắp một khiên thôi. Trên hình, cánh bên trái đang ở trạng thái tiêu chuẩn, còn cánh bên phải đang ở trạng thái Raven Mode. Cá nhân mình thấy Raven Mode khi bung cánh ra nhìn hơi giống kiểu mấy bé chim tới mùa thay lông á. Lông lá có phần xơ xác. Phần cánh Reset là một tổ hợp nhiều khớp liên kết với nhau. Nhìn bên ngoài có cảm giác khá mong manh, nhưng thực tế là độ chắc chắn rất tốt, nên mọi người cứ yên tâm thao tác theo đúng sách hướng dẫn của hãng. Còn đây là cánh gập gọn, ôm sát cơ thể. Bên cạnh đó, hãng còn cung cấp thêm 2 cánh phụ để gắn kèm, giúp tổng thể bộ cánh nhìn đầy đặn hơn.
Cách lắp cánh của em này khá tương tự như dòng Wing, nên mọi người nào đã từng chơi qua rồi thì làm quen rất nhanh, gần như là không gặp khó khăn. Giờ chúng ta sẽ đến với vũ khí duy nhất của em này, đó chính là cây lưỡi hái, món vũ khí mang tính biểu tượng gắn liền với Deathscythe. Deathscythe được hãng trang bị 2 cặp lưỡi hái đi kèm. Đây là vũ khí cận chiến, được cấu tạo bởi một cán dài và đi kèm với đó là một lưỡi beam hiệu ứng. 2 cặp lưỡi hái có thể kết hợp lại với nhau để tạo thành dạng lưỡi hái 2 đầu. Người chơi còn có thêm một tùy chọn nâng cấp. Khi lưỡi hái đôi không chỉ dừng ở một lưỡi beam mà còn có thể chuyển sang cấu hình 2 lưỡi beam trên cùng một lưỡi hái. Lưỡi hái cũng có thể gắn ở phía sau cánh thông qua khớp nối đi kèm. Tuy nhiên trước tiên mình cần phải mở khớp gắn trên cánh để lắp vào. Khi lưỡi hái kết hợp cùng khiên sẽ tạo ra một dạng trang bị mới, nhìn rất lạ mắt và tăng thêm sự lựa chọn tạo dáng. Còn một lựa chọn khác khá thú vị, đó là khi bạn đã thấy chán với lưỡi hái thì người chơi có thể kết hợp cả 3 chiếc khiên lại với nhau để tạo thành một dạng vũ khí mới có hình dáng giống như mũi khoan. Chỗ này chê nè, đó là phần lắp thân lưỡi hái với mối nối chưa được chắc chắn. Khi thao tác hoặc tạo dáng mạnh tay một chút thì khá dễ bị rớt.
Tương tự như Wing Gundam Deadside Hell, mẫu này vẫn giữ khả năng biến đổi sang dạng máy bay Raven Mode, giúp tăng thêm sự đa dạng khi trưng bày. Thú thật, đây là lần đầu tiên mình biến đổi em này sang dạng máy bay. Chứ hai mẫu trên mình cũng có luôn, nhưng thú thật là toàn để dạng Gundam cho đẹp đội hình. Tủ đang trưng toàn robot, đứng hiên ngang, tự nhiên nhét vô một em nằm dạng máy bay, nhìn nó cứ lạc loài làm sao á. Với lại điều kiện kinh tế không cho phép, mua mỗi con 2 bản để trưng riêng nên đành chịu. Ban đầu mình nghĩ nhìn sách hướng dẫn chắc chắn làm nhanh thôi, ai về mở ra nhìn mà não lót không kịp luôn. Tới lúc bắt tay làm thực thì đúng kiểu vừa làm vừa đoán, xây tới xây lui, loay hoay gần 1 tiếng đồng hồ mới xong. Chuyến này chắc phải xin vợ bổ bổ thêm gì đó cho thông minh, chứ biến đổi kiểu này căng não quá. Về phần biến đổi thì mọi người cứ mạnh dạn thao tác các khớp theo đúng hướng dẫn trong sách. Các khớp được thiết kế khá chắc chắn nên không cần phải quá lo lắng. Đến đây mình mới nhận ra một điểm, đó là em này hoàn toàn không có vũ khí tầm xa, ví dụ như là súng cầm tay nè. Toàn bộ hỏa lực gần như dồn hết vào vũ khí cận chiến là cây lưỡi hái, vốn là vũ khí đặc trưng của Deadside. Tuy nhiên, phần thân lưỡi hái cá nhân mình thấy hoàn thiện chưa thực sự tốt, vẫn còn bị ghẻ. Ngoài ra, màu sắc phần thân lưỡi hái cũng cho cảm giác khá nhựa. Nếu hãng sơn đồng bộ với tông màu phần ngực của Deadside thì tổng thể vũ khí chắc chắn sẽ cao cấp và đẹp hơn. Một điểm nữa là thiết kế phần thân vũ khí vẫn còn hơi góc cạnh.
Nếu được bo tròn nhẹ lại thì việc gắn vào các bàn tay cầm nắm sẽ dễ và chắc chắn hơn. Và một điểm mình cần lưu ý nữa, đó là phần mối nối giữa đầu lưỡi hái và phần thân hái chỉ ở mức tạm ổn. Khi trưng bày ở bình thường thì không vấn đề gì, nhưng nếu vô tình chạm hoặc thao tác hơi mạnh tay thì rất dễ xảy ra tình trạng mỗi bộ phận đi một hướng. Việc giữ thăng bằng trên mặt phẳng của mẫu này khi mang cánh không thực sự tốt, vì vậy sử dụng bay gần như là tối ưu. Ôi, đau lòng. Ưu điểm của em này á, về giá, mình có tìm hiểu thì hiện tại giá thị trường đang mềm hơn so với giá lúc pre-order, trong khi giá pre-order của em này rơi vào khoảng 8 triệu. Điểm gây ấn tượng mạnh với mình là cơ chế biến hình sang dạng máy bay. Trước giờ mấy mẫu có khả năng biến đổi, mình thường chỉ trưng bày ở dạng Gundam, nhưng lần này thì trải nghiệm Raven Mode thì thực sự là khá cuốn hút. Ngoài ra, phần mối nối giữa Gundam và trụ đỡ làm rất tốt. Khi tạo dáng hay gắn thêm vũ khí lên tay, khớp giữ vẫn rất chắc chắn, cho cảm giác an tâm khi trưng bày. Cá nhân mình khá thích điểm này. Vậy còn mọi người thì sao? Deathside Reset có gây ấn tượng với bạn không? Nếu có, hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận bên dưới nhé. Nếu thấy video này hữu ích, đừng quên like và subscribe để ủng hộ mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bài review về Wing Gundam Zero. Bye bye, chào mọi người.